Nghe nói anh trai tôi sắp bán tôi đi. Tôi vui đến nỗi cả đêm không ngủ được. Lại nghe nói chồng tôi là một người có tiền án bạo lực gia đình. Tôi càng phấn khích hơn. Thậm chí muốn ngay đêm đó về nhà chịu đòn. Kỳ nghỉ lễ Quốc khánh vừa bắt đầu, chú tôi đã thúc giục tôi về nhà. Nói là sẽ cho tôi một bất ngờ. Bạn trai tôi, Triệu Nặc, vừa giúp tôi thu dọn hành lý, vừa nhắc nhở tôi. Đi đường cẩn thận. Đừng cãi nhau với ai. Càng không được giết người bừa bãi, biết không? Nếu không tham gia các buổi gặp mặt từ thiện, chẳng lẽ định đi giết người lén lút sao? Vậy có thể mang tôi đi cùng không? Như mọi người đều biết, căn hộ của chúng tôi nổi tiếng với sự hài hòa giữa các hàng xóm, cảnh quan đẹp đẽ, nhưng không ai biết. Toàn bộ cư dân trong tòa nhà đều là tội phạm giết người. Ngay cả chậu hoa của bảo vệ cũng giấu những thi thể đã được cắt sẵn. Ban đầu chúng tôi định tổ chức một buổi tiệc săn bắn vào kỳ nghỉ lễ, nhưng vì cuộc gọi của chú tôi phải hoãn lại kế hoạch và đã lên xe về nhà một ngày trước. Không ngờ vừa về đến nhà tối hôm đó, chú tôi đã khóa chặt cửa lớn, khiến tôi bị nhốt trong phòng. Đưa cho tôi một bức ảnh. Người đàn ông trong ảnh trông nặng hơn 200 cân, trên mặt còn có một vết sẹo. Tôi vội vàng nhắm mắt lại. Dân tộc Hồi không thể nhìn thấy cái này. Gọi tôi về rốt cuộc có chuyện gì? Ba mẹ con đã đi lâu như vậy. Tôi là người thân duy nhất của con rồi. Con cũng phải làm gì đó cho tôi chứ. Đây là người tôi đã chọn làm chồng cho con. Tiền tôi đã nhận xong rồi. Ngày mai con cứ về làm vợ hắn đi. Con đừng nhìn hắn xấu. Hắn là người ăn cơm của nhà nước, chín chắn, ổn định. Khả năng hành động còn mạnh. Dù sao cũng chỉ là đã ngồi tù một lần. Tuổi già rồi mà vẫn đánh người à? Con tự suy nghĩ đi. Tên đàn ông này của thật không tốt. Tên đàn ông này của thật không tốt. Vì đã ngồi tù vì nhiều tội. Mấy năm qua hắn đã lấy vài người vợ, nhưng đều bị đánh đuổi đi. Có một người thậm chí đã bị đánh thành người thực vật. Đến giờ vẫn chưa tỉnh lại. Tôi nghe xong những điều này, hào hứng đến mức suýt chết. Chúng tôi có một quy tắc, đó là chỉ giết những kẻ ác mà pháp luật không quản lý được. Vì vậy, so với việc giết người, tìm được con mồi mới là điều khó nhất. Hơn nữa, từ khi tôi và bạn trai sống cùng nhau, anh ấy cứ lấy lý do vận huyết để không cho tôi giết người. Tôi đã nhịn cả mấy tháng rồi. Đang rất kích động, thì đột nhiên điện thoại hiện lên thông báo mở live stream. Tôi vào xem, thấy mặt bạn trai Triệu Nặc xuất hiện trên màn hình. Đoạn chat đang cuộn đầy bình luận hoàng đế đẹp trai quá. Trước khi quen tôi, anh ấy còn là một hát bò mạng. Giờ đây, vì để giữ gìn, hiếm khi anh ấy đổi nghề. Tôi liếc qua màn hình, thấy anh ấy đang đeo kính mát, đối mặt với người khác làm động tác vẫy tay đấu PK. Thấy tôi, ánh mắt anh ấy sáng lên, lập tức áp sát camera. Bé yêu, em đến nhìn anh rồi. Em về đến nhà chưa? Đang làm gì vậy? Khi nào về vậy? Xin lỗi, bé yêu, em phải kết hôn với người khác rồi. Tối đó tôi không ngủ được. Sáng hôm sau, tôi lập tức xuất phát đến địa điểm mà chú tôi đã nói. Một ngôi làng hẻo lánh. Vừa đến nơi, thấy ngoài sân một ngôi nhà cũ. Có một đám đàn ông đứng xung quanh, thấy tôi mặc váy đỏ. Mấy người lập tức kéo lại gần. Cô là vợ mới mua của lão Lý phải không? Trẻ thế này, trông cũng xinh đẹp. Chắc không bị bệnh đấy chứ? Nhà tôi thiếu tiền, tôi bị anh trai bán đi. Mấy người cười hề hề. Vừa giơ tay ra định sờ tôi nghiêng người tránh đi. Ai ngờ ngay sau đó, có người từ phía sau nắm tóc tôi và tát tôi một cái mạnh. Con tiện nhân, sao phải tránh? Nếu không tối nay đánh chết mày luôn. Lão Lý đừng nóng quá. Con bé này nhìn cũng được. Đừng để giống như con trước, đánh thành tàn phế. Làm vậy chẳng vui gì đâu. Theo tôi, tốt nhất là đánh gãy chân nó. Nếu không giống con đàn bà trước, giữa đêm chạy mất. Con gọi cảnh sát đến. À đúng rồi, con đàn bà đó tên gì nhỉ? Lưu Thúy Thúy phải không? Khi nghe thấy cái tên này, cả người tôi lập tức cứng đờ. Trong đầu tôi nhớ lại lời dặn của chú tối qua. Tôi kiềm chế vì không muốn cho anh ta đăng xuất liền. Đây là con mồi khó khăn mới tìm được. Mày giữ bình tĩnh đi, đừng để nó chạy mất. Thực ra, chú tôi cũng giống tôi ở bản chất. Từ nhỏ chúng tôi đã thích bạo lực. Lừa bọn côn đồ bên ngoài vào rừng, rồi cho bọn chúng trọng thương. Nhưng sau đó chú tôi gặp gì?
rồi từ đó không còn làm những chuyện bạo lực nữa. Cho đến 3 năm trước, dì tôi bị bắt cóc trên đường về nhà. Khi quay lại, cả người đầy vết thương, bị tra tấn đến sắp hết nhìn thấy mặt trời và không thể sinh con nữa. Họ báo cảnh sát, nhưng tên đàn ông đó chỉ ngồi tù 3 năm, rồi nhanh chóng ra ngoài. Nghe nói hắn đã tìm được một ngôi nhà ở nông thôn, vẫn không chịu sửa đổi. Vì vậy chú tôi đã tìm đến tôi. Tôi nhìn người đang chuẩn bị vung tay lên. Chưa bao giờ tôi cảm thấy hưng phấn như thế này. Mỗi lần bị đánh, cửa sau của ngôi nhà đột nhiên bị đẩy mở. Một người phụ nữ trung niên vóc dáng vạm vỡ bước ra. Cô ấy quát lên với mấy người. Đi đi đi, ai cho phép các người động vào? Lấy tiền ra cho tôi. Đây là vợ tôi mua về. Tôi còn chưa động đến mà. Lúc này tôi nhớ lại lời dặn của anh trai. Ngoài tên đáng ghét Lý Cường này ra, còn phải đặc biệt chú ý đến một người. Mẹ của hắn, Lý Phượng Hòa. Nghe nói bà này cũng rất nổi tiếng. Mấy năm trước là kẻ buôn người nổi tiếng ở vùng này. Khi dì tôi bị bắt cóc, cô ấy đã tận mắt thấy bà ta đã cho một đứa trẻ ngủ ngàn giấc, đang khóc la không chịu nghe lời, còn làm nhiều thứ đáng sợ lắm, để dọa các đứa trẻ khác. Ánh mắt Lý Phượng Hòa lướt qua, tôi lập tức cảm thấy ghê tởm. Ngẩng đầu lên thì nghe bà ta đang của trách Lý Cường. Con bé này còn nhỏ, nếu có thể sinh con, chúng ta có thể bán được một khoản tiền lớn. Khi bán xong tiền, cái gì mà phụ nữ không mua được, mấy gấp cái gì? Lý Cường đã không còn khả năng sinh sản rồi. Câu này vừa chạm đến điểm yếu, không thể nói ra lời nào đàng hoàng. Lý Phượng Hòa đuổi hết mọi người, rồi buộc tôi lại. Nhốt tôi vào chuồng bò. Tôi thậm chí lười tháo dây trói. Cứ thế nằm ngủ một lúc. Cho đến khi trời tối, bà ta lại mang vào một bát thuốc đen xì. Nhanh lên, uống đi. Cái này đắt lắm đấy. Nếu không phải sợ mày chết, tao cũng chẳng muốn phí đồ vật này. Bà ta chỉ nhìn tôi uống xong mới vừa lòng rời đi. Chẳng biết rằng tôi là một chuyên gia rót rượu trên bàn nhậu. Tôi không uống một ngụm nào của thuốc. Tất cả đều chảy xuống cổ áo len cao của tôi. Chẳng bao lâu, ngoài cửa vang lên tiếng người đàn ông thở hổn hển. Tôi tranh thủ rút con dao găm giấu ở cổ chân ra, chuẩn bị một phen đại khai sát giới. Nhưng ngay sau đó, một đôi tay đột ngột vươn ra phía sau, chụp chặt miệng tôi lại. Muốn sống thì im miệng. Người đó đá mạnh đống cỏ cạnh tường. Tôi mới thấy có một cái lỗ chó cao nửa mét ở phía sau. Dựa vào ánh trăng, tôi nhìn rõ gương mặt của chàng trai trước mắt. Có vẻ cậu ta cũng bằng tuổi tôi. Đeo kính viền vàng, áo sơ mi đã bạc màu. Trông cậu ta hoàn toàn không hợp với ngôi làng này. Cậu ta vội vàng tiến lại gần. Giải dây trói cho tôi. Mẹ tôi nói mấy thứ này sẽ có hiệu quả rất nhanh. Cậu nhanh lên đi. Chậm nữa là muộn mất. Cậu là ai? Tôi là Lý Mạc. Là em trai của Lý Cường. Cậu mau đi theo tôi. Tôi có thể đưa cậu trốn thoát. Tôi còn chưa kịp từ chối, cậu ta đã kéo tôi chạy ra ngoài. Không ngờ còn chưa đến cửa, tóc tôi bị ai đó túm chặt từ phía sau. Lý Cường với khuôn mặt đầy tức giận, trong bóng đêm giống như quái vật. Hắn một cú đá khiến tôi ngã xuống đất. Dám bỏ chạy hả? Lại dám lừa cả em trai tao nữa. Tôi chỉ biết khóc không ra nước mắt, chỉ cảm thấy mình bị đánh túi bụi. Cảm giác tủi hận một rơi nước mắt. Ai lừa ai chứ? Rõ ràng là tên thần kinh này tự nhiên túm tôi kéo đi. Nếu không tôi đã sớm giết các người hết rồi. Sao lại có chuyện này nữa? Nhưng đúng lúc này, mọi người từ ngoài xông vào. Đặc biệt là Lý Phượng Hòa. Bà ta tức giận cầm cây chày cán bột xông lại. Tốt lắm, đứa con này. Mẹ bỏ ra hết tiền từ việc buôn người để nuôi mày đi học. Mày đền đáp chúng tao như vậy sao? Mẹ ơi, các người làm vậy là sai rồi. Đây là tội phạm đó. Thả cô ấy ra đi. Con sẽ thuyết phục cô ấy không báo cảnh sát đâu. Tôi nghe thấy câu này, mắt tôi đỏ ngầu. Nhưng không phải vì cảm động, mà là vì tức giận. Anh có quyền gì mà khuyên tôi chứ? Mau dừng ngay trò hề này lại đi. Tôi thực sự không thể nghe tiếp được nữa. Cổ tay tôi rút ra củ cà rốt sắc bén rồi, nhanh chóng cắt đứt dây trói trên người tôi. Tuy nhiên, ngay khi tôi vừa động thủ, mắt tôi bỗng sáng lên. Lý Phượng Hòa cầm điện thoại đang quay video chúng tôi.
Các bạn mạng hãy lên tiếng đi, tôi lại có cô con dâu thế này. Con chưa vào phòng với con trai lớn, mà đã chạy đến quyến rũ con trai út của tôi. Còn con trai út của tôi bỏ hết tiền ra nuôi nó đi học. Vậy mà nó lại ngủ với chị dâu nó. Đúng là đồ vô ơn. Cô định đăng lên đâu? Biết Douyin không? Tôi có mấy trăm người theo dõi trên đó đấy. Nếu không mắng chết cô. Nghe thấy cái tên đó, tôi cảm thấy lạnh toát. Bạn trai tôi, Tần Lạc, chính là Seeder Gamer. Nếu anh ấy nhìn thấy những thứ này, không biết sẽ rắc rối thế nào nữa. Nhưng lúc này, trong sân có hơn 10 người dân làng. Họ đứng xung quanh chỉ trỏ chúng tôi, khiến tôi nhất thời không thể ra tay. Thay vào đó, Lý Mạc hét lớn với đám đông. Mọi người trong làng. Cô gái này không phải tự nguyện đến đây. Mọi người giúp tôi đưa cô ấy đi được không?